Sát thủ Minh Sát Điện. Thật không ngờ, đường đường điện chủ Võ Thần Điện đại hạ lại lưu lạc đến nông nỗi này. Vương Hạo, điện chủ Võ Thần Điện. Nói, ai phái ngươi tới? Minh Sát Điện. Lên. Thánh nhân chi cảnh. Ngươi đã siêu phàm nhập thánh. Chỉ nhược, chiến thần Võ Thần Điện. Điện chủ, Minh Sát Điện trọng phản nhân gian. Chỉ nhược khẩn cầu điện chủ xem xét đến thiên hạ chúng sinh, trở về thần điện. Thiên hạ chúng sinh này với một thằng bốc vác hôi hám thì có quan hệ gì? Trái tim ta đã thuộc về một người. Việc duy trì ổn định thiên hạ cứ giao cho các người đi. Alo. Cái gì? Không xong rồi, điện chủ, người của Minh Sát Điện bắt cóc phu nhân của ngài rồi. Được lắm, bọn chúng là đang ép ta vào trong. Vậy thiên hạ chúng sinh có liên quan đến vương mẫu ta rồi. Gửi vị trí cho ta. Dạ. Diệp Khuynh Thành, vợ của Vương Hạo. Đại nhân. Sát thủ Minh Sát Điện. Khó trách Vương Hạo này lại lưu luyến quên lối về. Thiên hải đệ nhất mỹ nhân, quả nhiên danh bất hư truyền. Tất nhiên rồi, Diệp Khuynh Thành này có được địa vị như ngày hôm nay trong giới giải trí đại hạ. Ngươi nghĩ là nhờ diễn xuất của nàng ta sao? Chẳng phải là nhờ dung mạo của nàng ta hay sao? Nhưng đại nhân, người của Minh Sát Điện chúng ta không phải đã đi tìm Vương Hạo rồi sao? Võ Thần Điện điện chủ, thiên hạ đệ nhất bát. Ngươi nghĩ hắn dễ dàng bị đối phó vậy sao? Đã biết ta không dễ đối phó, tại sao còn đến nộp mạng? Vương Hạo, cho dù trước kia ngươi có oai phong cỡ nào, 3 năm trước ngươi trọng thương rời khỏi Võ Thần Điện, làm rể 3 năm, ta không tin ngươi còn chiến lực như lúc trước. Vậy ngươi thử đoán xem, ta đến đây bằng cách nào? Minh Thập Thất bọn chúng đã bị ngươi lấy mạng rồi sao? Đám hề nhảy nhót, ta muốn xử thì xử. Nhưng các ngươi rõ ràng biết thân phận của ta, còn dám đến nộp mạng. Ta không tin Minh Thập Thất đại nhân lại bỏ mạng trong tay tên phế vật này. Vương Hạo, cho dù ngươi có mạnh đến đâu, hiện tại điểm yếu nằm trong tay ta. Ngươi có thể làm gì? Kiếm đến. Ngươi không biết gì về sức mạnh cả. Không ngờ vị nhân vật của Võ Thần Điện kia lại đối với Diệp tiểu thư hào phóng như vậy, đội hình xa hoa như vậy. E là 100 tỷ phòng vé cũng là nằm chắc trong tay. Những gì nên giúp ta đã giúp rồi. Vương Hạo, ngươi tự lo liệu lấy. Triệu tỷ, Trần thiếu, sao vậy? Chẳng lẽ ngươi muốn bảo vệ hắn? Tôi muốn bảo vệ hắn? Đùa gì vậy? Chỉ là tôi có một yêu cầu nho nhỏ. Vậy đi, hôm nay ngươi chọc giận Triệu tỷ tôi, phế 2 chân ngươi là chắc chắn rồi. Nếu ngươi liếm sạch giày của ta có thể cầu xin Triệu tỷ. Trần thiếu, thì ra ngươi có ý này. Nói sớm đi, cái thể diện này ta vẫn phải nể ngươi. Bảo ta liếm giày, ngươi xứng sao? Vương Hạo, ta biết ngươi cứng miệng, nhưng ta nói cho ngươi biết, hôm nay ngươi buộc phải liếm. Không muốn cũng phải liếm. Triệu tỷ, tôi muốn mượn người của cô một chút. Ngươi có phải đang chán sống không? Nếu ta không nhớ lầm thì Võ Thần Điện cấm bất kỳ ai mang theo vũ khí. Tốt. Ta nghĩ những vị ở đây hẳn là cũng sẽ không nói ra ngoài chứ. Trần thiếu nói đùa rồi. Người hôm nay làm vậy là vì danh dự thiên hải,
Dương danh chính khí, chúng ta ở đây, sao có thể truyền ra ngoài? Đúng vậy, Trần Thiếu, tên tiểu tử này dám khiêu khích toàn bộ Thiên Hải danh lưu chúng ta. Người nhất định phải vì chính đạo Thiên Hải danh lưu chúng ta lấy mạng hắn. Thấy chưa? Mọi người đều thấy. Ngươi đáng bỏ mạng. Chỉ Nhược Chiến Thần đến. Chỉ Nhược Chiến Thần là vị Chỉ Nhược Chiến Thần của Võ Thần Điện sao? Ngoài các vị chiến thần của Võ Thần Điện ra, bên ngoài ai dám tự xưng là chiến thần? Nếu nàng đến, nàng cũng thần bí như vị đại nhân kia, chẳng phải là nói để ý Diệp Khuynh Thành là điện chủ Võ Thần Điện sao? Chúng tôi bái kiến Chỉ Nhược Chiến Thần. Bái kiến điện chủ. Cái gì? Sao có thể? Tên phế vật này sao có thể là điện chủ Võ Thần Điện? Ta vừa rồi lại muốn phế hai chân điện chủ đại nhân. Thiên Hải Thị lũ không biết nhìn người này, hết lần này đến lần khác chọc giận đại nhân. Đại nhân có muốn đem Thiên Hải Thị tẩy chân lại không? Vừa rồi ngươi bảo ta quỳ xuống liếm giày cho ngươi, còn nói muốn lấy mạng ta. Ta dùng lời lẽ sỉ nhục ta, chĩa súng vào đầu ta. Phạm tội gì? Lăng trì xử tử, chu di cửu tộc. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Tên phế vật này tuyệt đối không thể là điện chủ Võ Thần Điện. Đây nhất định là các ngươi tìm diễn viên đến. Đúng vậy, điện chủ Võ Thần Điện. Sao có thể ở Diệp gia làm rể 3 năm? Hơn nữa, Chỉ Nhược Chiến Thần cũng xuất quỷ nhập thần. Toàn bộ đại hạ hầu như không có mấy ai biết dung mạo thật của nàng. Nếu thật sự muốn tìm người đóng giả, chưa biết chừng thật sự có thể giả thành thật. Ngươi tên phế vật này còn dám mạo danh điện chủ Võ Thần Điện, dám chĩa súng vào điện chủ, chán sống. Nếu ngươi là điện chủ Võ Thần Điện, ta chính là vua của đại hạ. Ngươi tên phế vật này, ngươi chẳng phải là điện chủ Võ Thần Điện sao? Chẳng phải ngươi võ công cao cường sao? Sao cơ? Ta chĩa súng vào ngươi, ngươi liền không dám động đậy nữa. Không động, không phải vì không dám, mà là bởi vì khinh thường. Ngươi đang tìm đường bỏ mạng. Ngươi đến cả đạn cũng không có. Chuyện này không thể nào. Định lấy mạng ta bằng cách nào? Ngươi chán sống. Lần này, cho dù là Diệp đại tiểu thư có được vị đại nhân kia của Võ Thần Điện yêu ái đến đâu, e rằng cũng sẽ bị liên lụy cho mà xem. Vương Hạo, ngươi làm loạn đủ chưa? Ngươi còn tiếp tục như vậy, đừng nói là ngươi, cho dù là Diệp gia ta cũng khó tránh khỏi liên lụy. Vương Hạo, nếu bây giờ ngươi rời đi, ta còn có thể nói giúp ngươi vài câu. Ta chính là Vương. Hà cớ gì cần người khác che chở? Điên rồi. Ngươi tên điên này. Ta, Diệp Khuynh Thành, đi theo ngươi 3 năm, ta thật sự là mù mắt rồi. Câu này nên là ta nói mới phải. Là ta mù mắt rồi. Vốn dĩ tất cả những điều này đều là ta chuẩn bị cho ngươi. Tốt, bây giờ ngươi tự tay hủy hoại tất cả. Nó đã không còn thuộc về ngươi nữa. Cái gì mà đại hạ ảnh hậu, còn cả Phượng Quan này nữa, ngươi căn bản không xứng. Cái thứ danh lưu kim tháp mà ngươi nói đáng là cái thá gì? Ta bây giờ đang đứng ở đây, ai dám lấy mạng ta? Đó là thị trưởng viên chuẩn bị cho Diệp tiểu thư và vị đại nhân kia. Ta không ngờ trong cuộc đời này lại có thể thấy được có người dám đại náo Lăng Tiêu Điện. Xong rồi, tất cả đều xong rồi. Ngươi đã hủy hoại tất cả. Nếu Võ Thần Điện nổi giận, toàn bộ Thiên Hải sẽ không còn tồn tại nữa. Nếu Võ Thần Điện thật sự nổi giận, chẳng phải những người chúng ta đều sẽ bị liên lụy sao? Biết thế này thì đã không đến cái buổi tiệc lăng tiêu quỷ quái này rồi. Nếu không muốn Võ Thần Điện truy cứu, thì phải để tên phế vật này tự kết liễu, lấy cái mạng tạ tội. Vương Hạo, ngươi còn chưa lấy mạng tạ tội sao? Chẳng lẽ ngươi muốn để tất cả mọi người đều phải bỏ mạng theo ngươi sao? Câu này từ miệng ngươi nói ra, quả thật là có phong vị khác. Đáng lẽ lúc trước ta không nên cứu ngươi. Đến bây giờ rồi, ngươi còn nói những lời khoác lác như vậy. Ngươi nói ngươi cứu ta, bằng chứng đâu? Không cần chứng minh. Hôm đó ta tận mắt chứng kiến, chính là Vương Hạo đã cứu ngươi. Là đại tiểu thư Nam Cung gia ở Kinh Thành, Nam Cung Tuyết. Nam Cung tiểu thư đến đây làm gì? Chẳng lẽ lại đến tham dự yến tiệc? Diệp Khuynh Thành, không tồi, quả có vài phần tư sắc, chỉ là quá ngu muội. Ta đưa ngươi đi. Ngươi đưa không đi được, Nam Cung gia cũng đưa không đi được. Hắn là tội nhân của Võ Thần Điện. Cái Nam Cung gia này tuy là có chút thực lực, nhưng đối với Võ Thần Điện mà nói vẫn là xa vời vợi.
Vương Hạo tự cho là mình có Nam Cung gia chống lưng, ở Lăng Tiêu Thịnh Yến làm loạn. Nhưng trên thực tế, hắn là đang đem Nam Cung gia đặt trên lửa nướng. Đại tiểu thư, đây dù sao cũng là yến tiệc của Võ Thần Điện, nếu đắc tội Võ Thần Điện, buông tay. Đa tạ hảo ý của ngươi, nhưng ta đã nói rồi, ta không cần ai che chở cả. Bọn họ còn bao lâu nữa đến? 3 phút nữa sẽ đến ngay. Được, ta sẽ cho các ngươi xem cái Võ Thần Điện này có thể làm gì được ta. Đại tiểu thư, Vương gia khí thiếu này cuồng vọng như vậy, ngài vì sao còn muốn đem Nam Cung gia cuốn vào trong đó, để hắn tự sinh tự diệt là được rồi. Vậy chuyện sau này của Nam Cung gia đều do ngươi làm chủ, thế nào? Tiểu nhân không dám. Tiểu nhân chỉ là lo lắng Võ Thần Điện bên kia. Vương Hạo, ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Cho dù ngươi có thân thủ chiến thần, nhưng ngươi chọc giận dù sao cũng là Võ Thần Điện. Nếu vị kia thật sự trách tội xuống, ngươi dù có 10 cái mạng cũng không đủ để ngươi bỏ mạng. Lát nữa nếu hắn thật sự cùng Võ Thần Điện nổi lên xung đột, lập tức đưa Vương Hạo đi. Đại tiểu thư, người Võ Thần Điện, Thanh Long chiến thần đến, thị trưởng đại nhân đến. Vậy mà là Thanh Long chiến thần. Đây chính là tồn tại dưới một người trên vạn người trong Võ Thần Điện. Chẳng lẽ nhìn trúng Diệp tiểu thư thật sự là vị kia? Hy vọng chuyện vừa rồi xảy ra đừng giận chó đánh mèo lên tất cả mọi người ở đây. Nếu không, Vương Hạo, Thanh Long chiến thần và thị trưởng đại nhân đến rồi. Ngươi có từng hối hận? Hối hận? Ta tại sao phải hối hận? Chỉ nhược, vâng, hôm nay ta cứ ngồi ở đây xem vị viên thị trưởng trong miệng ngươi và Thanh Long đại nhân sẽ trừng phạt ta như thế nào. Yến tiệc này chẳng lẽ đã xảy ra chuyện gì sao? Sao mọi người đều tụ tập ở đây vậy? Chẳng lẽ là có người ở yến tiệc do bản thị trưởng chuẩn bị gây rối sao? Cút sang một bên. Nửa ngày không nói ra được cái gì, đúng là làm Thanh Long chiến thần chê cười. Cút sang một bên cho ta. Tham kiến thị trưởng đại nhân. Triệu Hồng Thần, ngươi nói xem, đây là chuyện gì vậy? Thị trưởng đại nhân, phá hoại yến tiệc hôm nay cũng như đánh Trần Thiếu bị thương đều là cùng một người. Hỗn xược, rốt cuộc là kẻ nào lại dám to gan như vậy? Là tên phế tế nhà họ Diệp đó. Vương Hạo, ta đã sớm nhắc nhở ngươi rồi, là chính ngươi không nghe. Bây giờ Thanh Long đại nhân và thị trưởng đại nhân chắc chắn sẽ không bỏ qua cho ngươi. Ta thấy ngươi vẫn nên giống như một nam nhân, tự mình gánh chịu tất cả đi. Vậy sao? Viên Điển Chính, cái gì? Ngươi vậy mà dám trực tiếp gọi tên của thị trưởng đại nhân? Ta có gì không dám. Thị trưởng đại nhân chính là tên phế vật đó, phá hỏng buổi dạ yến hôm nay. Kính xin thị trưởng đại nhân nhất định phải nghiêm trị hắn, trả lại cho Thiên Hải một mảnh an bình. Cút sang một bên. Thị trưởng đại nhân, ngài có phải mắng nhầm người rồi không? Kẻ phá hỏng dạ yến này là hắn ta mà. Câm miệng cho ta. Ngươi mà còn nói thêm một câu nữa, ta sẽ cho nhà họ Triệu bốc hơi khỏi nhân gian. Thị trưởng đại nhân, Thanh Long chiến thần, tôi và tên phế vật này đã hủy hôn ước rồi. Những gì hắn làm hôm nay không liên quan gì đến nhà họ Diệp tôi. Mong rằng đừng liên lụy đến những người khác. Diệp tiểu thư, mọi người có phải hiểu lầm gì đó không? Thị trưởng đại nhân, Thanh Long chiến thần, tôi nghe nói hai vị muốn tru sát tôi ở đây. Tôi Thanh Long chiến thần, thị trưởng đại nhân, tuy Vương Hạo là chồng trước của tôi, nhưng tôi và hắn chưa từng vượt qua ranh giới đó. Tôi đến nay vẫn còn trong trắng. Vậy nên xin hai vị đừng bận tâm, tôi sẽ trực tiếp tru sát hắn. Vị đại nhân này rốt cuộc đang giở trò gì vậy? Nếu tôi nói sai, chẳng lẽ sẽ mất đầu sao? Chuyện tru sát này hay là để sau hãy nói. Cũng đúng, để tránh cho đám rác rưởi này ảnh hưởng đến tâm trạng của mọi người. Thanh Long chiến thần, xin hỏi điện chủ khi nào đến vậy? Điện chủ đại nhân sẽ không đến nữa. Cái gì? Lăng Tiêu Thịnh Yến này chẳng phải vốn là chuẩn bị cho điện chủ sao? Chẳng lẽ Vương Hạo làm loạn như vậy cho nên điện chủ mới không đến sao? Nhất định là điện chủ đại nhân bị tên chồng trước của tôi làm ảnh hưởng tâm trạng nên mới không đến. Kính xin hai vị đại nhân ra tay đi. Mời Thanh Long chiến thần ra tay. Thanh Long chiến thần,
Vương Hạo hắn tuy có chút ăn nói hàm hồ, nhưng cũng coi như là sự việc có nguyên nhân. Mong rằng Thanh Long chiến thần nể mặt Nam Cung gia tôi, tha cho hắn một mạng được không? Điện chủ, rốt cuộc đây là đang diễn trò gì vậy? Biết thế, hôm nay tôi đã không đến. Nếu Thanh Long chiến thần không nói gì, tôi sẽ coi như ngài ngầm đồng ý. Đa tạ. Đi nhanh. Chờ đã, Nam Cung tiểu thư, cô chẳng lẽ muốn vì tên phế vật này mà đắc tội với Võ Thần Điện sao? Đáng giá sao? Nếu Diệp tiểu thư không cần, cớ gì phải hủy hoại chứ? Ngươi, nếu lời đã nói đến mức này, vậy ta phải hảo tâm nhắc nhở ngươi một câu. Hiện giờ, ngươi chỉ là được điện chủ sủng ái. Muốn dạy dỗ ta, cứ đợi đến khi ngươi trở thành điện chủ phu nhân chân chính rồi hãy nói. Chúng ta đi. Thanh Long đại nhân, ngài cứ để bọn họ đi như vậy sao? Yên tâm đi, kẻ đắc tội điện chủ sẽ không có kết quả tốt đẹp đâu. Thị trưởng đại nhân, nữ chính bộ phim của tôi, điện chủ và Diệp Khuynh Thành này hình như đã đoạn tuyệt rồi. Nếu đã vậy, ta cũng chẳng cần phải nịnh bợ nhà họ Diệp nữa. Việc này bàn sau đi. Mời. Còn nói là phim bom tấn, sao lại mất rồi? Sao có cảm giác nhà họ Diệp thất sủng rồi nhỉ? Vương Hạo đáng ghét, đều tại ngươi. Nếu không phải tại ngươi, bây giờ ta đã được cắt băng khánh thành cùng điện chủ rồi. Điện chủ, toàn bộ vương gia trên dưới có tổng cộng 346 người, trong đó có 137 người là người của Minh Sát Điện. Ta đã bảo sao tìm không ra người, thì ra đều ở ngay dưới mí mắt ta. Điện chủ định xử lý những người này thế nào? Đừng vội, trước tiên đừng đánh rắn động cỏ. Người đệ đệ tốt của ta không phải hạng tầm thường. Bây giờ khí thế của hắn đang lên, ta sao có thể dễ dàng bóp nát hắn được? À đúng rồi, lát nữa cùng ta đến tụ bảo các một chuyến. Điện chủ, vì sao lại muốn đến tụ bảo các? Không thể để người đường đệ tốt của ta cướp hôn ước của ta với Nam Cung Tuyết được. Điện chủ là muốn cầu hôn? Đúng vậy, nhưng bây giờ ta lại không tiện cướp danh hiệu của đường đệ ta. Trong tụ bảo các có rất nhiều bảo vật, nhất định sẽ có thứ phù hợp, thuộc hạ sẽ đi làm ngay. Điện chủ, Nam Cung gia tuy thế lực lớn, nhưng Võ Thần Điện vốn mạnh hơn Minh Sát Điện, hà cớ gì phải liên hôn với người khác? Sao? Ghen à? Điện chủ, người ta chỉ là cảm thấy. Yên tâm đi, ta với Nam Cung Tuyết kia chỉ là vui đùa qua đường. Ta đã nói, ta chỉ trung tình với mình ngươi. Điện chủ nói vậy là thật sao? Đương nhiên rồi. Đúng rồi, ngươi mới đến Kinh Thành chưa lâu, chưa quen thuộc với Kinh Thành. Ta biết ở Kinh Thành có một tụ bảo các, bên trong bảo vật rất nhiều. Hay là ta dẫn ngươi đi, chọn một vài thứ người thích. Ta đã biết, ngươi đối với ta tốt nhất mà. Vương Hạo ơi Vương Hạo, nếu ngươi biết người đàn bà mà ngươi 3 năm vẫn chưa chinh phục được lại tự nguyện ôm ấp ta, ngươi sẽ nghĩ thế nào? Điện chủ, người vì sao cứ nhìn ta mãi vậy? Ta đang nghĩ bộ y phục này của ngươi liệu có hay không dọa sợ đám lão già kia. Ý của điện chủ là hay là ngươi thay bộ khác đi? Nhưng ta không có y phục để thay. Không sao, ta có đây. Ta thay ngay tại đây sao? Sao vậy, ngươi sợ ta nhìn trộm à? Không phải, điện chủ, chỉ nhược không có ý đó. Cứ thay tại đây đi. Còn 10 phút nữa mới đến tụ bảo các, đủ cho ngươi thay đồ. Được. Nói đến chỉ nhược, tuổi nàng cũng không còn nhỏ nữa, cũng đến lúc tìm cho nàng một mối hôn sự rồi. Điện chủ, người sao vậy? Ta không sao. Ngươi cứ mặc nó đi. Điện chủ, Nam Cung gia này dù sao cũng là gia tộc đỉnh cấp của đại hạ,
Vật phẩm tầm thường không lọt được vào mắt Nam Cung lão gia. Vậy ngươi muốn chọn một bảo vật như thế nào? Vật phẩm tầm thường Nam Cung lão gia chắc chắn sẽ không để ý. Nhưng nếu là bảo ngọc chứa linh khí thì sao? Ngọc ẩn chứa chân linh. Ngài có thể nhìn ra linh lực của vật phẩm sao? Điện chủ, thực lực của ngài chẳng lẽ đã đạt đến siêu phàm cảnh rồi sao? Lão nhân gia, cái này, chàng trai trẻ, ta có ý tốt nhắc nhở ngươi. Lão già này là một kẻ lừa đảo. Những món đồ vớ vẩn của lão ta mà đòi mấy chục vạn. Ngươi ngàn vạn lần đừng để bị lão ta lừa. Không phải lão phu hét giá trên trời. Vật phẩm của lão phu chỉ bán cho người hữu duyên. Lão nhân gia, ngài có phải đã đạt đến thánh nhân cảnh rồi không? Có thể nhìn ra thực lực của lão phu, trừ phi thực lực bản thân ở trên lão phu. Nhưng nhìn khắp đại hạ, lão phu chưa từng nghe nói có thánh nhân cảnh nào trẻ tuổi như vậy. Lợi hại thật, chàng trai trẻ. Ta vừa mới nhắc nhở ngươi rồi. Ngươi không nghe thì thôi. Sao ngươi còn hùa theo lão già này vậy? Ngươi chẳng lẽ là người lão già này thuê đến à? Có mắt như mù, ngươi có biết người đang đứng trước mặt ngươi là ai không? Ngươi nói đồ của lão nhân gia này là đồ bỏ đi. Vậy xin hỏi, ngươi có thứ nào tốt hơn không? Đương nhiên là có. Ta La Thành ở tụ bảo các này lăn lộn đã 8 năm có thừa. Trong tay ta tất nhiên là có bảo ngọc chứa linh khí rồi. Vậy thì cứ lấy đồ của ngài ra so với đồ của lão già này. So kiểu gì? Ngài có thể lấy ra bất kỳ thứ gì, giá trị của nó có thể so với giá trị của miếng ngọc này, thì đồ của ngài tôi sẽ mua với giá gấp đôi. Nhóc con, ngươi đừng bảo là muốn nói một miếng ngọc của lão già lại đáng giá hơn cả đồ của cả cửa tiệm ta sao? Thằng nhãi danh từ đâu tới, dám ở đây nghi ngờ thực lực của La lão bản. La lão bản ở tụ bảo các sở hữu 3 cửa tiệm, thực lực không cần bàn cãi. Cứ tùy tiện lấy một miếng ngọc nát lại nói so với La lão bản, những lời nhảm nhí này ngươi cũng dám nói. Nhóc con, nghe thấy chưa? Ta cũng không làm khó dễ. Ngươi quỳ xuống, dập đầu 3 cái, ta sẽ để ngươi đi. Ngươi dám bảo điện chủ chúng ta quỳ xuống dập đầu với ngươi, ngươi cũng xứng sao? Không sao, nếu ngươi dám, vậy chúng ta sẽ so. Chúng ta sẽ lấy thắng thua định thành bại. Nếu ngươi cố ý muốn làm trò cười, ta cũng không ngăn cản. Tuy rằng ở đại hạ, ta là mỗ nhân không tính là người nổi tiếng, dù sao ta cũng có tài sản hơn 100 triệu. Cứ đánh cược với ta, trước tiên ngươi phải chứng minh thực lực của mình. Đây, cường giả trên cấp chiến thần của Võ Thần Điện mới có Hắc Vũ Sĩ thẻ. Nghe nói thẻ Hắc Vũ Sĩ này đẳng cấp thấp nhất cũng có thể ứng trước 100 tỷ. Ta thấy cô gái này hình như là tùy tùng của người trẻ tuổi. Hai người này rốt cuộc là ai? Hắc Vũ Sĩ thẻ, hai người rốt cuộc là ai? Được rồi, bây giờ thực lực ta đã chứng minh thẻ vũ sĩ này không thể làm giả được. Bây giờ ngươi có dám đánh cược không? Cho dù bọn họ là chiến thần của Võ Thần Điện, hắn cũng có lúc nhìn lầm. Ta La Thành tuyệt đối không tin một lão già lơ tơ mơ lấy ra thứ đồ có thể tốt hơn của ta. Được, ta đánh cược với ngươi, nhất ngôn ký xuất. Tuy nhiên, giám bảo sư phải chọn từ giám bảo các chính thức của ta. Không vấn đề, lão tiên sinh, có thể mượn ngọc bội của ngài một chút không? Không vấn đề, ta cũng không bắt nạt ngươi. Ta sẽ không dùng tất cả bảo bối trong tiệm, ta chỉ lấy ra 3 món bảo bối. Nếu ngọc của ngài đáng giá hơn cả 3 món bảo bối của ta sẽ nhận thua. Khi đó, ta sẽ dập đầu xin lỗi. Lại là Lạc lão. Lạc lão chính là giám bảo sư cấp quốc bảo. La lão bản mời ngài tới chính là không sợ cường quyền, muốn dùng Lạc lão để áp chế Võ Thần Điện, để đảm bảo công bằng tuyệt đối công chính. Bái kiến Lạc lão.
Là lão bản, khách sáo rồi. Ngươi cũng biết ta là người như nào mà. Vừa nghe thấy bảo bối là ngồi không yên rồi. Tức là không cần mời, ta cũng sẽ tự mình đến đây. Chỉ là không biết lão bản hôm nay chuẩn bị vật phẩm tốt gì, để lão phu mở rộng tầm mắt đây. Đồ của ta không gấp, xin hãy xem đồ của bằng hữu Võ Thần Điện trước. Cách ngành như cách núi. Hai vị tuy là bằng hữu của Võ Thần Điện, nhưng còn trẻ như vậy thì đã thưởng dám qua được bao nhiêu bảo bối, lại còn dám ở đây lớn tiếng khoác lác, thật nực cười. Lạc lão, người hà tất phải nhìn người bằng con mắt khác màu, chi bằng xem bảo bối trước đã. Ta ngược lại muốn xem người có bảo bối gì. Đây là một miếng ngọc bội hiện đại làm giả cổ. Tuy chất ngọc không tệ, nhưng giá trị của nó sẽ không vượt quá 10 vạn đồng. Hóa ra chỉ đáng giá 10 vạn đồng. Ta đã đánh giá cao hai vị rồi. Sớm biết như vậy thì ta đã không cần phải lấy ra 3 bảo vật trấn điện của ta rồi. Võ Thần Điện tuy là thế lực phạm vi đứng đầu đại hạ, nhưng thuật nghiệp thì có chuyên môn. Ở tụ bảo các này cũng không phải nơi các ngươi muốn làm càn là có thể làm càn được đâu. Đúng vậy. Một miếng ngọc bội 10 vạn đồng, làm sao có thể so với bảo vật của La lão bản được. Nói ra thì ta lại có chút tò mò. Dưới 3 tấm vải đỏ này rốt cuộc có thứ gì đáng sợ tồn tại. Lạc lão, người định giá ngọc bội của ta mà không cần cầm lên tay sao? La lão bản, bảo bối của hai tiểu hữu Võ Thần Điện này tạm thời không đề cập tới nữa, cũng không biết người lấy ra. 3 thứ này là thứ tốt gì? Cũng xin hãy cho lão phu được mở rộng tầm mắt. Kỳ thực trận đánh cược này đến đây là nên kết thúc rồi. Nếu Lạc lão lên tiếng rồi, lại còn có nhiều bằng hữu đến vậy, vậy thì ta sẽ cho chư vị xem bảo bối của ta, La Thành. Đây là đồ sứ xanh trắng thời nguyên. Cho dù là đồ sứ cấp bậc này thì trong cả tụ bảo các cũng không vượt quá 1 bàn tay. Giá trị của nó ít nhất cũng phải phá ngàn vạn. Cái đĩa sứ này lại đáng giá như vậy sao? La Thành có thể đứng vững ở tụ bảo các, há có thể không có chút bảo bối nào chứ? So ra thì ta càng muốn biết 2 bảo bối còn lại mà hắn chuẩn bị là gì. 2 bảo bối chưa xuất hiện cũng không cần nữa, chỉ 1 đối 1 này là đã phân thắng bại rồi. Không biết hai vị Võ Thần Điện này sẽ xử lý ra sao. La lão bản, 2 món đồ còn lại cũng xin hãy cho lão phu được xem qua. Được. Chất ngọc trong suốt, không cần nói đến kỹ thuật điêu khắc tuyệt vời, chỉ riêng chất ngọc này cũng đủ để nghiền nát 99% mỹ ngọc khác. Mà đây còn là loại phỉ thúy, đế vương lục phẩm chất cao nhất. Khối lớn như vậy, giá trị ít nhất cũng phải trên 100 triệu. Mời các vị xem qua. Tranh thật của đường dân. Cái gì? Tranh thật của đường dân gì cơ? Trong buổi đấu giá có giá khởi điểm trên 100 triệu. Nếu bức tranh này là thật, vậy thì đây quả thật là tranh thật của đường dân. Tranh thật của đường dân vừa xuất hiện. Nhóc con, người còn lấy gì mà đấu với ta nữa? Là lão bản, Lạc mỗ mạo muội đánh giá bức tranh thật của đường dân này 500 triệu. Cái gì? 500 triệu? Cộng thêm 2 món đồ trước đó, tổng cộng sắp đến 1 tỷ rồi. Không ngờ là lão bản lại có thực lực như vậy. Lạc lão quả nhiên là sáng suốt. Trước đó tôi cũng đã tìm rất nhiều nhà thẩm định bảo vật. Cuối cùng giá trung bình tổng hợp là 500 triệu. Vị bằng hữu của Võ Thần Điện này, trước đó ngươi đã từng nói nếu ta thắng, ngươi sẽ mua lại gấp đôi tất cả bảo vật của ta. Ta có 3 cửa hàng, tất cả bảo vật cộng lại tổng cộng 820 triệu. Ta bớt cho ngươi một số không? Ngươi đưa ta 1,6 tỷ cũng được.
Quẹt thẻ đi. Quẹt thẻ gì chứ? Sao vậy, Võ Thần Điện không dám thua sao? Thua? Ai nói ta thua? Đồ thô lỗ, đầu óc ngu si tứ chi phát triển. Không có kim cương thì đừng có ôm đồ sứ. Lạc lão, ngài là bậc thầy trong giới thẩm định bảo vật, nhưng vãn bối mạo muội hỏi một câu, ngài thật sự cho rằng ngọc bội của tôi chỉ đáng giá 10 vạn đồng? Vớ vẩn, đây chỉ là một miếng ngọc hiện đại. Lão phu đã nể mặt Võ Thần Điện của ngươi mà nói giá cao rồi. Thì ra Lạc lão cũng có lúc nhìn lầm. Ngươi dám nghi ngờ Lạc lão? Ách ngồi đáy giếng. Ngu ngốc rồi còn ba hoa. Hôm nay ta sẽ cho các ngươi thấy bảo vật này rốt cuộc đáng giá bao nhiêu. Linh lực phóng ra ngoài. Linh lực phóng ra ngoài là sao? Ta muốn xem thử. Miếng ngọc chỉ đáng giá 10 vạn đồng này, ngươi làm sao có thể xoay chuyển càn khôn? Linh lực phóng ra ngoài, cường giả chiến thần cảnh bình thường tuyệt đối không làm được. Nhưng cho dù thực lực của kẻ này mạnh đến đâu thì làm sao có thể thay đổi bản chất của ngọc được? Có chút thú vị. Đừng phí công nữa, ngươi. Thanh long hiện hình. Lạc lão, thanh long hiện hình là gì vậy? Thiên địa chí bảo, thường phong ấn một tồn tại mạnh mẽ. Nếu lão hủ không đoán sai, trong miếng ngọc bội này phong ấn một con chân long, sở hữu long linh. Người mang ngọc bội này sẽ được hoàng vận gia thân, con cháu đời sau, trăm năm, ngàn năm, hưng thịnh không ngừng. Lạc lão, đã vậy ngài cũng đã nhìn ra rồi. Vậy ta hỏi ngài, bảo vật của ta đáng giá bao nhiêu? Bảo ngọc như thế này đã khó có thể dùng tiền tài để đo lường rồi. Nếu cứ nhất quyết định giá, há chẳng phải chục tỷ. Chục tỷ đổi lấy con cháu trăm năm nghìn năm, hưng thịnh không dứt. Tôi mà có số tiền này, tôi cũng làm vậy. Ôi mẹ ơi! Lúc đầu tôi hỏi lão già đó, lão già chỉ nói mới có giá 88 vạn thôi. Nếu lúc đó tôi mua nó, là lão bản. Bây giờ thắng thua đã rõ, ông có phải nên thực hiện lời hứa cá cược không? Là mỗ mắt mờ không thấy Thái Sơn. Chúng thần bái kiến sư tôn. Có chuyện gì vậy? Vương Sâm, điện chủ Võ Thần Điện thế tục, biết sư tôn đang ở trong tụ bảo các, đặc biệt mời sư tôn đến gặp mặt. Vương Sâm, điện chủ Võ Thần Điện. Đúng vậy, gần đây, trước buổi tiệc xuất chinh, Vương Sâm đã thông qua Thanh Long Chiến Thần xác nhận thân phận hiện tại của mình. Trong Võ Thần Điện có tên đó. Còn chưa đến lượt Vương Sâm làm điện chủ. Võ Thần Điện sóng ngầm mãnh liệt. Xem ra có một vở kịch hay sắp diễn ra rồi. Điện chủ, lão đạo sĩ kia đã đi rồi. Chúng ta còn chưa đưa tiền mà. Lão đạo sĩ đó không phải người thường. Hai vị chiến thần. Là lão bản, ý này là sao? Cảm tạ hai vị chiến thần nương tay. Đây là chút lòng thành của La Mỗ. Mời hai vị nhận cho. Không cần đâu, hôm nay chúng tôi cũng coi như có chút thu hoạch. Chỉ mong là lão bản sau này khiêm tốn hành sự là được. Vâng vâng. Hai vị, điện chủ Võ Thần Điện bây giờ chắc đang ở buổi đấu giá. Hai vị không đi theo sao? Điện chủ Võ Thần Điện. Đúng vậy, chính là người thừa kế của vương gia. Vừa rồi còn mua vài thứ ở chỗ tôi, tặng cho vị đại minh tinh. Diệp tiểu thư đi cùng hắn, hơi thú vị đấy. Chỉ nhược, thuộc hạ có mặt, chúng ta đi xem thử tên đệ đệ tốt của ta lại giở trò gì nữa. Đệ đệ. Đại tiểu thư, lại có chuyện gì? Vương Hạo, nhà họ Vương đến rồi.
Hắn đến làm gì? Đến cầu hôn. Cầu hôn? Hắn đúng là hồ đồ mà. Thả ta ra. Ta bây giờ phải đi tìm Gia Gia. Các ngươi nếu còn cản ta, ta sẽ bỏ mạng trước mặt các ngươi. Vương Hạo tiểu hữu, ngươi nói hôm nay ngươi đến làm gì? Cầu hôn. Ta không nghe lầm chứ? Ngươi, một kẻ bị vương gia đuổi ra khỏi nhà, nói đến Nam Cung gia chúng ta cầu hôn. Vương Hạo, tên phế vật này, ngươi thấy hại Tuyết Nhi của chúng ta chưa đủ sao? Còn dám đến đây? Chư vị, ta Vương Hạo, chuyện ở yến tiệc xuất chinh chúng ta đã biết. Vương Sâm này tuy rằng không phải người lý tưởng nhất của Tuyết Nhi, nhưng so ra hắn cũng là người duy nhất trong đại hạ có thể xứng với Tuyết Nhi. Hơn nữa, hôn thư của Vương Sâm Nam Cung gia ta đã nhận được rồi. Xong rồi, bây giờ không còn nữa rồi. Hỗn láo, tên phế vật này lại dám trước mặt chúng ta xé hôn thư. Người thật sự coi ta Nam Cung gia không người sao? Đều là chiến thần cảnh thôi. Vị Vương Sâm điện chủ kia nể tình huynh đệ tình nghĩa của các ngươi, cũng không gây khó dễ người quá mức, mà ngươi lại càng thêm ngông cuồng. Nam Cung gia chúng ta cũng là một trong tam đại gia tộc kinh thành, chúng ta không có bất kỳ lý do nào chiều chuộng cái tính xấu của ngươi. Bá phụ, con nói ra có lẽ người không tin. Tuyết Nhi chỉ khi gả cho con mới có thể có được hạnh phúc thật sự, mà Nam Cung gia cũng sẽ phồn vinh thịnh vượng, thậm chí trở thành đệ nhất gia tộc đại hạ. Ngươi cái tên phế vật này thật sự là nói hưu nói vượn rồi. Động thủ. Nam Cung gia dù sao cũng là một trong tam đại gia tộc kinh thành, lại có thể không có nhãn lực như vậy. Nam Cung gia ta đã nhận hôn thư của Vương Sâm, vậy hôn sự này không có lý do gì để thay đổi. Ngươi vẫn nên quay về đi. Bá phụ, dừng. Tôi thừa nhận, tôi đối với ngươi quả thật có chút nhìn với con mắt khác xưa, nhưng Vương Sâm đích thực là điện chủ Võ Thần Điện. Tuy Nam Cung gia ta có chút thực lực, nhưng nếu muốn chống lại Võ Thần Điện, vậy chẳng khác nào si tâm vọng tưởng. Cha, sao người lại tới đây? Ngu xuẩn, đây là hôn sự của Tuyết Nhi, là do lão phu định đoạt. Lão phu lúc đó nói trưởng tử Vương gia, chính là nói Vương Hạo, mà các ngươi lại cho rằng chỉ cần là đích tử Vương gia là được. Sao? Nhưng mà cha, bây giờ đã không phải lúc chúng ta lựa chọn nữa rồi. Vương Sâm không chỉ là con trai Vương gia, mà còn là điện chủ Võ Thần Điện. So với tên phế vật Vương Hạo, hắn mạnh hơn không biết bao nhiêu lần. Ngươi biết cái gì? Cố chấp. Các ngươi chẳng lẽ cho rằng Vương Sâm chính là điện chủ Võ Thần Điện sao? Cha, ngươi sẽ không nói hắn là điện chủ Võ Thần Điện chứ? Đúng vậy. Điều này không thể nào. Hắn chỉ là một tên phế vật mà thôi. Vương Hạo tiểu tử, lão phu nói không sai chứ? Quả nhiên lão nhân ra người sáng suốt. Cha, trong yến tiệc xuất chinh này, Thanh Long chiến thần đã nói điện chủ Võ Thần Điện là Vương Sâm chứ không phải Vương Hạo. Tuy hắn có được võ thần giới, nhưng cuối cùng lại bị Vương Sâm cướp mất. Hắn bây giờ chỉ là cái vỏ rỗng. Nói hắn bây giờ là điện chủ Võ Thần Điện, vậy thì có bằng chứng gì? Cho nên mới nói các ngươi ngu muội đến cùng cực. Ai nói điện chủ Võ Thần Điện phải dùng võ thần giới để chứng minh? Vậy Vương Hạo tiểu tử, người hãy chứng minh thân phận của mình đi. Được. Kiếm đến. Đây là hiên viên kiếm, kiếm tùy thân của điện chủ Võ Thần Điện. Tương truyền hiên viên kiếm này đã từng lấy mạng hàng ngàn hàng vạn dị tộc. Chỉ cần nhìn từ xa cũng có thể cảm nhận được một luồng sát khí. Ngươi thật sự là điện chủ Võ Thần Điện sao?
Vương Hạo, ngươi thật sự là điện chủ Võ Thần Điện sao? Mạng sống của ta là do lão điện chủ Võ Thần Điện cứu. Để cảm tạ, ta gả Tuyết Nhi cho Vương Hạo. Lũ ngu xuẩn các ngươi, còn tưởng là Vương Sâm. Nếu không phải Tuyết Nhi tìm ta, Nam Cung gia này đều sẽ bị hủy trong tay các ngươi. Cha, tuy rằng cha nói chuyện này chúng ta suy xét chưa chu toàn, nhưng mà ngươi nói Nam Cung gia sẽ bị hủy trong tay chúng ta, ngươi còn dám cãi lại? Chuyện cụ thể hãy để tiểu Vương Hạo giải thích cho các ngươi. Thằng em họ ta đó bản tính thâm sâu khó lường. 3 năm trước ta bị Vương gia đuổi ra ngoài, chính là nó giở trò sau lưng. Hơn nữa hiện giờ nó còn cướp chức vị điện chủ Võ Thần Điện của ta. Nếu nó cưới Tuyết Nhi thì tài sản của Nam Cung gia các ngươi sau khi bị nó vơ vét sạch sẽ, ngươi nghĩ xem các ngươi sẽ rơi vào kết cục như thế nào? Nếu đã như vậy, vậy tại sao ngươi không lấy mạng Vương Sâm? Thôi được, tiểu Vương Hạo tự có sắp xếp. Ngươi mau đi trả lại hôn thư của Vương gia. Cha, hôn thư này không trả lại được. Ngươi có phải muốn lão phu đánh ngươi không? Cha, ngươi hiểu lầm rồi. Hiểu lầm cái gì? Tiểu Vương Hạo tự có sắp xếp. Không phải ta không muốn trả lại, mà là hôn thư này đã bị Vương Hạo xé nát rồi. Không sao, lão gia, hôn thư hủy thì cứ để nó hủy. Hơn nữa, nếu Vương Sâm đã gửi thiệp mời thì cứ để hắn một mình tham dự hôn lễ này. Đến lúc đó, vẻ mặt của hắn chắc cũng rất thú vị. Được, ta nghe theo ngươi. Vương Hạo, tuy ngươi là điện chủ Võ Thần Điện, nhưng muốn cưới Tuyết Nhi nhà ta, vậy ngươi cũng phải thể hiện chút thành ý. Bá phụ yên tâm, sính lễ này ta đã chuẩn bị từ lâu. Ngươi cũng quá keo kiệt rồi đấy. Cối ngọc bội còn con này, cùng lắm chỉ 6 con số. Nam Cung gia ta là một trong 3 đại gia tộc ở Kinh Thành. Đồ thiển cận, thứ tiểu Vương Hạo lấy ra sao có thể là vật tầm thường? Ngọc này ẩn chứa chân long chi linh, có thể bảo vệ Nam Cung gia các ngươi thịnh vượng mãi mãi. Thiếu gia, ngài tìm tôi. Hôn lễ ngày mai chuẩn bị thế nào rồi? Các thế lực đại hạ đã được thông báo chưa? Xin thiếu gia yên tâm, chỉ là Nam Cung gia kia đến giờ vẫn chưa có động tĩnh gì. Nam Cung gia không có động tĩnh gì cũng là bình thường. Dù sao Nam Cung Tuyết cũng không muốn gả cho ta. Nhưng hiện tại ta không chỉ là người thừa kế Vương gia, mà còn là điện chủ Võ Thần Điện. Cho dù Nam Cung gia có 1 vạn lần không bằng lòng, cũng không dám cãi lời ta. Vậy nên ngày mai bọn họ nhất định sẽ đến. Người của Nam Cung gia xuất phát chưa? Vẫn chưa. Nam Cung gia này chẳng lẽ thật sự dám hủy hôn sao? Nam Cung gia phái người đưa tới một món quà. Quà gì? Nhật Lạc Tây Sơn thường gặp mặt, Thủy Lưu Đông Hải chẳng quay đầu. Nam Cung gia này rốt cuộc muốn làm gì? Gan cũng quá lớn rồi. Hủy hôn thì thôi đi, còn tặng Vương Sâm hình nhân giấy. Người xem sắc mặt Vương Sâm kia, thật sự như muốn ăn tươi nuốt sống người ta vậy. Vương Sâm thế mà lại gọi đến gần nửa số thế lực đỉnh cấp của đại hạ, kết thúc trong tình cảnh thảm hại như vậy. Nếu chuyện này truyền ra ngoài thì đừng nói là Vương gia, ngay cả Võ Thần Điện cũng mất hết mặt mũi. Lần này có trò hay để xem rồi. Khi người đến Nam Cung gia, Nam Cung gia có gì khác thường không? Cái này nói thuộc hạ đến đó thì tên phế vật Vương Hạo cũng đang ở Nam Cung gia. Hắn và Nam Cung Tuyết nói cười cười. Nam Cung gia, Vương Hạo, các ngươi chán sống. Thanh Long, thuộc hạ có mặt. Ta muốn người bây giờ đến Nam Cung gia, bắt Vương Hạo về cho ta, chờ ta xử lý. Thuộc hạ rõ. Ta muốn xem thử Thanh Long ngươi là thật sự quy thuận ta, hay là một cái đinh được cài bên cạnh ta.
Điện chủ phu nhân, tình hình hôn lễ là như vậy. Ngươi còn cười được nữa. Toàn nghĩ ra mấy trò quỷ quái. Nếu ta là Vương Sâm, ta còn tức giận hơn hắn. Bị chúng ta hủy hôn thì thôi đi, ngươi còn tặng hắn hình nhân giấy. Ta đây là đang tiêm phòng cho hắn. Hắn dám làm chuyện đại nghịch bất đạo thì phải gánh chịu hậu quả, dù là mất mạng. Đúng rồi, ta bảo ngươi điều tra tình hình bên cạnh hắn, đã điều tra được gì chưa? Vương Sâm này cũng coi như là xảo quyệt. Tuy ta luôn ở bên cạnh hắn, nhưng mà những chuyện cốt lõi thì không biết được. Chỉ biết hắn là tàn dư của Minh Sát Điện. Còn lại thì... Vậy là bây giờ vẫn chưa thể ra tay. Điện chủ, chẳng lẽ đang đau đầu vì tin tức của Minh Sát Điện? Thanh Long trở về. Vị tiền bối này chính là môn chủ Không Môn. Ngươi không phải đối thủ của hắn. Cái gì? Thiên hạ đệ nhất môn hộ Không Môn. Tiền bối vừa mở lời vàng. Đã có tin tức về Minh Sát Điện rồi sao? Thật không ngờ người đứng đầu thiên hạ lại trẻ tuổi đến vậy. Không Môn chúng ta đã ghi chép toàn bộ tin tức về Minh Sát Điện vào trong thư này. Đa tạ tiền bối. Không cần khách sáo. Không Môn ta tuy được mệnh danh là thiên hạ đệ nhất môn, nhưng chưa từng muốn tranh giành vị trí đứng đầu. Chúng ta chỉ mong muốn để toàn bộ chúng sinh thiên hạ đều được bình an vô sự. Võ Thần Điện ta cũng có cùng suy nghĩ với Không Môn. Ta xin thề ở đây, tuyệt đối không để Minh Sát Điện làm hại nhân gian. Nhưng vẫn phải nhắc nhở điện chủ một câu. Vương Sâm kia tâm tư kín đáo, giờ này chắc đã phái người đến Nam Cung ra âm thầm theo dõi rồi. Nếu không muốn công cốc, vẫn nên chuẩn bị sớm thì hơn. Thiếu gia đã xác nhận Thanh Long Chiến Thần và Vương Hạo đã đánh nhau một trận. Vương Hạo không chống đỡ nổi, bị Thanh Long Chiến Thần chế ngự. Tốt, xem ra Thanh Long này vẫn là người biết thời thế. Thanh Long, làm tốt lắm. Đợi ta thống nhất thiên hạ, ngươi chính là chân chính nhất nhân chi hạ, vạn nhân chi thượng. Thuộc hạ cản tạ điện chủ bồi dưỡng. Đường ca tốt của ta, sao huynh lại rơi vào tình cảnh này? Vương Sâm, ngươi lại dám phản bội vương gia, gia nhập Minh Sát Điện. Vương Hạo, đến giờ ngươi vẫn chưa biết sao? Tại sao 3 năm trước ngươi lại bị trục xuất khỏi vương gia? Ngươi có ý gì? Ngươi nghĩ Minh Sát Điện tại sao có thể đặt chân trên giang hồ? Tất cả đều nhờ vương gia âm thầm ủng hộ. 3 năm trước, ngươi tiêu diệt Minh Sát Điện, có biết đã gây ra bao nhiêu tổn thất cho vương gia ta không? Đáng lẽ ngươi phải mất từ 3 năm trước rồi. Nhưng là cha ngươi liều mạng bảo vệ ngươi, gánh hết mọi tội lỗi cho ngươi, bị vương gia xử tử. Cho nên ngươi mới chỉ bị vương gia trục xuất ra ngoài đơn giản như vậy. Ngươi nói cha ta không phải tự nhiên mà mất sao? Đương nhiên rồi. Nhưng giờ nói những điều này cũng chẳng còn ý nghĩa gì nữa rồi. Đường ca, ta còn phải cảm ơn huynh. Năm đó đã tiêu diệt điện chủ Minh Sát Điện, ta mới có cơ hội trở thành người quyền lực như vậy, mới có cơ hội trở thành điện chủ Võ Thần Điện. Ta còn phải cảm ơn huynh thật tốt đấy, đường ca tốt của ta. Còn nữa, Diệp Khuynh Thành và Nam Cung Tuyết, 2 nữ nhân kia, từ hôm nay trở đi, nữ nhân của ngươi chính là nữ nhân của ta. Còn cả Võ Thần Điện của ngươi nữa, ta sẽ thành người quản lý thật tốt. Thanh Long, ngươi, các ngươi tưởng người của Võ Thần Điện ta dễ dàng phản bội ta như vậy sao?
Thì ra ngươi và Thanh Long ở Nam Cung gia là đang diễn kịch. Mục đích chính là để dụ ta vào chồng. Ngươi sẽ không thực sự nghĩ rằng chỉ với thực lực của mình là có thể đánh bại điện chủ chứ? Bây giờ kết thúc rồi. Vương Hạo, ngươi không thể lấy mạng ta. Nếu ngươi lấy mạng ta thì sẽ không biết những tàn dư khác của Minh Sắt. Cái này, danh sách Minh Sát Điện này là từ đâu mà có? Mục đích ta đến đây, thứ nhất là để lấy mạng ngươi. Thứ hai là nhân cơ hội này đi tiêu diệt tàn dư của ngươi. Nơi này đúng là hơi tồi tàn, nhưng là do chính ngươi chọn. Danh sách này rốt cuộc ngươi lấy từ đâu ra? Ta sớm nên biết rằng Không Môn không chịu quy phục ta thì hắn hẳn đã bái nhập dưới trướng ngươi. Ngươi quả thực thông minh, nhưng lại không dùng đúng chỗ. Bây giờ ta tiễn ngươi lên đường. Đường ca tốt của ta. Ngươi sẽ không thực sự nghĩ rằng như vậy là có thể lấy mạng được ta chứ? Ngươi có ý gì? Thiếu gia, đừng ai động, động nữa ta sẽ thích nổ bom. Vương Hạo, nếu ta không lấy mạng ngươi, ta thề không làm người. Rút lui. Khốn kiếp. Tàn dư của Minh Sát Điện hắn đã bị chúng ta tiêu diệt rồi. Hơn nữa Võ Thần Điện chúng ta đã phát lệnh truy sát hắn. Nhìn khắp đại hạ đã không còn nơi nào cho hắn dung thân nữa rồi. Cứ để hắn sống lay lắt thêm vài ngày. Chúc mừng điện chủ. Tàn dư Minh Điện đã bị tiêu diệt hoàn toàn. Sau này trên đời sẽ không còn thế lực nào có thể sánh ngang với Võ Thần Điện. Võ Thần Điện chúng ta chưa bao giờ nghĩ đến chuyện xưng vương xưng bá, chỉ mong bách tính thiên hạ đều được tắm mình trong ánh mặt trời. Nói hay lắm, nhưng mà Vương Hạo, hôn lễ của ngươi và Tuyết Nhi, ta và Tuyết Nhi đã bàn bạc xong rồi. Hôn lễ của chúng ta sẽ được tổ chức vào ngày mai. Tốt. Tuyết Nhi, ta sẽ cho nàng một hôn lễ long trọng nhất. Điện chủ, ngài chuẩn bị xong chưa? Mời tân nương tiến vào. Kỳ lạ, Nam Cung đại tiểu thư sao không ra? Chẳng lẽ không muốn gả cho điện chủ? Ngươi đừng nói bậy. Nam Cung đại tiểu thư và điện chủ rất tâm đầu ý hợp, sao lại không muốn gả chứ? Vậy ngươi nói đây là chuyện gì? Mời tân nương tiến vào. Ta đi xem sao. Điện chủ đại nhân của ta ơi, chúng ta lại gặp nhau rồi. Vương Sâm. Điện chủ đại nhân, ngươi đừng nhìn ta với vẻ mặt đó. Ngươi thật sự chán sống. Minh Sát Điện của ta đã bị ngươi tiêu diệt sạch sẽ. 2 ngày nay ta bị bao nhiêu người truy sát. Vậy thì tại sao ta không tìm vài người mà điện chủ quan tâm chôn cùng ta chứ? Nếu ngươi dám động đến một sợi tóc của Tuyết Nhi, ta nhất định sẽ lột da rút gân ngươi. Vương Hạo, đến lúc này rồi, ngươi còn dám uy hiếp ta? Ngươi thật sự nghĩ rằng ta không dám làm gì Nam Cung Tuyết, phải không? Nam Cung Tuyết quả xứng danh đệ nhất mỹ nhân đại hạ. Ta sắp không chịu nổi nữa rồi. Ngươi dám muốn cứu Nam Cung Tuyết thì một mình đến nhà kho lần trước. Trước khi trời tối, nếu ngươi chưa đến thì cứ chờ mà nhặt xác Nam Cung Tuyết đi. Thật không thể tin được. Thật đáng sợ. Vương Sâm lại làm ra chuyện như vậy. Hắn làm thế nào vậy? Không biết. Minh Sát Điện chẳng phải chỉ còn mỗi hắn thôi sao? Đúng vậy. Điện chủ, là thuộc hạ làm việc sai sót để Vương Sâm thừa cơ hội bắt cóc phu nhân. Xin điện chủ trách phạt. Vương Hạo. Vương Hạo này, ngươi nhất định phải cứu Tuyết Nhi. Tất cả dựa vào ngươi rồi. Còn không mau đi đi. Mọi người yên tâm, ta nhất định sẽ đưa Tuyết Nhi về an toàn.
Chư vị, mọi người ở đây chờ một lát, ta đi đón tân nương về. Điện chủ, đây nhất định là âm mưu của Vương Sâm. Hắn nhất định đã sắp xếp tất cả. Ngài bây giờ đi qua e rằng nàng là thê tử của ta, cũng là điện chủ phu nhân của Võ Thần Điện. Ai dám cản ta, xử không tha. Các ngươi không cần đi theo. Nam Cung tiểu thư, chúng ta đều là người trưởng thành rồi, đừng nói những lời đùa cợt như vậy. Ngươi đang ở trong tay ta thì ta còn có một con đường sống. Nếu ta thả ngươi ra thì Vương Hạo có tha cho ta đường sống không? Nếu hắn thật sự quan tâm đến ngươi, chắc hẳn giờ đã sắp đến rồi. Mỹ nhân thế này, còn phải xem điện chủ của chúng ta có thể làm gì cho ngươi. Vương Sâm, Vương Hạo là điện chủ của Võ Thần Điện. Ngươi thật sự nghĩ hắn sẽ để ngươi tùy ý sắp đặt sao? Chưa chắc đâu. Vương Sâm, ngươi đừng sai lầm nữa. Bây giờ dừng tay còn kịp. Ngươi bảo ta dừng tay, thật nực cười. Ta nói cho ngươi biết, tất cả những chuyện này đều là vì ngươi. Hồi ở Hải Thành, nếu ngươi ngoan ngoãn gả cho ta thì bây giờ cũng chẳng đến nông nỗi này. Đợi Vương Hạo đến, ta sẽ lăng trì hắn ngay trước mặt ngươi. Ngươi muốn lăng trì ai? Đứng yên đó. Đường ca tốt của ta, cuối cùng huynh cũng đến rồi. Yên tâm, thả hai người họ ra, ta sẽ để lại cho ngươi toàn thây. Đường ca, đừng nói đùa nữa. Giấy truy nã đã dán khắp thiên hạ rồi. Nếu ta thả họ ra, chẳng phải sẽ mặc cho huynh xử lý sao? Thôi đi. Ngươi muốn làm gì? Nghe nói bây giờ huynh đã đạt đến siêu phàm nhập cảnh rồi. Đối phó với ta chẳng khác nào lấy mạng một con gà. Nhưng mà nếu huynh phế bỏ một cánh tay thì sức mạnh có phải sẽ không bằng ta nữa không? Vương Hạo, hôm nay ta muốn ngươi phế bỏ một cánh tay. Đừng Vương Hạo, ta đồng ý với ngươi. Đừng mà. Vương Hạo. Đường ca ơi là Đường ca, ta phải nói huynh thế nào đây? Vì hai người phụ nữ mà lại phế bỏ một cánh tay của mình. Bớt nói nhảm đi. Ngươi nói ta làm được rồi. Thả hai người họ ra ngay đi. Với cảnh giới siêu phàm nhập thánh hiện tại của huynh, ta căn bản không chắc có thể toàn mạng rời khỏi đây. Cho nên ta vẫn chưa thể thả. Ngươi nuốt lời. Chẳng lẽ không sợ người của Võ Thần Điện sẽ không tha cho ngươi sao? Sợ? Bây giờ ta còn sợ gì nữa? Ta nói cho ngươi biết, tất cả những chuyện này đều là vì ngươi. Hồi ở Hải Thành, nếu ngươi ngoan ngoãn để ta lấy mạng thì ta đã không ra nông nỗi này. Người thừa kế của Vương gia chỉ có một, là ta Vương Sâm, chứ không phải ngươi. Ngươi thật sự coi trọng hư danh đến vậy sao? Hư danh? Người thừa kế Vương gia và điện chủ Võ Thần Điện, đó đều là vinh dự tối cao của thế giới. Ngươi nói đây là hư danh? Ngươi dám thề với lòng mình là ngươi chưa bao giờ nghĩ đến những thứ này sao? Nếu ta muốn những thứ này, 3 năm trước ta đã không cam tâm rời đi rồi. Đó là bởi vì ngươi đã từng có được, còn ta thì không. Những thứ này vốn dĩ đều nên là của ta. Là ngươi kéo ta xuống, cho nên hôm nay ngươi phải mất. Ta hiểu rồi. Tự đoạn cánh tay chỉ là kế tạm thời. Ngươi muốn ta tự kết liễu ngay tại chỗ phải không? Đúng vậy. Chỉ cần ngươi tự kết liễu tại chỗ, ta sẽ tha cho hai người bọn họ. Ta lấy cái gì tin ngươi? Vương Hạo, ta không có nhiều kiên nhẫn đâu. Ta không phải đang thương lượng với ngươi. Ngươi nếu còn không tự kết liễu tại chỗ thì đừng trách ta tàn nhẫn. Được. Vương Hạo, đừng mà. Đừng. Ta đồng ý. Vương Hạo.
Còn ngây ra đó làm gì? Ra tay đi. Vương Hạo. Không. Vương Hạo ơi Vương Hạo, ngươi thật đúng là kẻ si tình. Nhưng mà điều này thì có ích gì chứ? Sau khi ngươi đi, đám phế vật của Võ Thần Điện căn bản không phải đối thủ của ta. Vương Hạo, ta đã nói với ngươi rồi, tất cả mọi thứ của ngươi ta đều sẽ đoạt lấy. Đáng tiếc, sau khi ngươi đi, ngươi sẽ không còn được thấy ta hành hạ nữ nhân của ngươi như thế nào nữa rồi. Ngươi chắc chắn như vậy sao? Cái gì? Ta vừa rõ ràng thấy ngươi bị đâm xuyên tim rồi mà. Sao ngươi còn sống? Ngươi rốt cuộc là người hay là quỷ? Siêu phàm nhập thánh. Ta không phục. Nếu có kiếp sau, ta hy vọng ngươi làm người tốt. Vương Hạo. Điện chủ vẫn chưa trở về. Không biết có xảy ra chuyện gì không? Khó mà nói. Tuy điện chủ thần công cái thế, nhưng Vương Sâm cũng không phải hạng tầm thường. Thêm nữa là người ta đã có chuẩn bị. Dù sao thì tên bắn lén cũng khó lòng phòng bị. Cha nói xem Vương Hạo này có thể đưa Tuyết Nhi trở về không? Khó mà nói. Tên tiểu tử Vương Hạo đó trọng tình trọng nghĩa, nhưng đôi khi quá trọng tình trọng nghĩa cũng là điểm yếu. Có tin tức gì về điện chủ chưa? Tạm thời vẫn mất liên lạc. Điện chủ, không lẽ đã xảy ra chuyện gì rồi sao? Ngậm cái mỏ quạ của ngươi lại. Chư vị, điện chủ vẫn chưa thấy hồi phủ. Chúng ta e rằng khó mà đợi thêm được nữa. Chuẩn bị đi trước một bước vậy. Phải đó, chúng ta cũng không thể cứ đợi mãi như vậy. Chuyện này xin lỗi đã để chư vị đợi lâu. Cung nghênh điện chủ. Điện chủ phu nhân.